Trời mưa quá. Lui, lui, lui. Mưa quá ngủ như chết luôn con lui. Sáng nay nó còn nắng mà bây giờ nó mưa to thật đấy. Lu. Con này ngủ như chết luôn này. Ngáo ngơ này. Ừ. Nào. Đi chưa? Đi chưa? Mấy con gà mình nó chết rồi. Chết hết rồi. Mưa to quá. Cái ao của mình xâm ngập nước rồi các bạn ơi. Phải đi tháo nước đi thôi. Xâm ngập rồi. Sắp tràn ra ngoài rồi.